Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ món chè đậu xanh với cách nấu và nguyên liệu rất là đơn giản luôn. Nếu tự nhiên mình thèm chè hoặc muốn có một món tráng miệng thiệt là nhanh gọn thì mình hãy thử nấu món chè đậu xanh này. Chỉ cần 30 phút là mình đã có được những chén chè thiệt là ngon. Bây giờ mình cùng vào bếp nấu chè đậu xanh với Diễm nha. Diễm giới thiệu sơ những nguyên liệu để mình nấu chè. Đầu tiên đó chính là đậu xanh. Công thức này thì mình cần 200g và đậu xanh còn nguyên hạt và vỏ như vậy. Đậu xanh còn nguyên hạt và vỏ thì ăn rất là bổ dưỡng. Để tạo độ ngọt thì Diễm có thêm 200g đường phèn. Nếu mà không có đường phèn thì mình dùng đường cát thường vẫn được. Để tạo độ sánh cho chè đó thì Diễm dùng thêm 40g bột năng. Cách đo bằng muỗng và cốc thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. Để cho chè thơm hơn thì mình có thêm 3 cái lá dứa. Mình rửa cho sạch ha. Nếu mà mình không có thì mình không cho cũng được, nhưng mà có thì chè nó sẽ thơm hơn. Bây giờ mình mang đậu xanh này đi, mình vo cho sạch. Nếu mà mình thấy cái hạt đậu nào nó không được tròn đẹp thì mình bỏ ra nha. Sau khi vo xong, để cho ráo nước thì mình cho vào mình nấu luôn, mình không cần phải ngâm đậu. Diễm đông vào đây 1,7 lít nước, tức là 7 cup, một cup là 240ml. Diễm nêm thêm vào đây 1/3 muỗng cà phê muối là 2g. Rồi bây giờ mình để cái lửa lớn và mình nấu cho cái nồi nước đậu này nó sôi lên nha. Mình khuấy sơ, tại vì dùng bếp điện từ đó, đậu nó dễ bị dính hoặc là bị cứng ở bên dưới. Khi mà nước gần sôi thì mình thấy có bọt như vậy thì mình hớt bọt. Nấu chè này thì Diễm thấy cái bọt nó hơi nhiều, vì vậy thỉnh thoảng mình cứ tới mình hớt bọt cho sạch nha. Khi nồi đậu sôi lên thì Diễm hạ xuống lửa trung bình, hoặc là mình giữ làm sao cho cái nồi nước đậu nó luôn sôi và mình không cần đậy nắp ha. Mình nấu ở lửa trung bình này trong khoảng thời gian là 30 phút. Trong thời gian này thì mình đi làm nước cốt dừa. Bắt một cái nồi nhỏ lên bếp, Diễm cho vào đây 400ml nước cốt dừa, Diễm dùng coconut milk. Tiếp theo là 2g muối là 1/3 muỗng cà phê. 30g đường là 2 muỗng canh. Và để tạo độ sánh cho nước cốt dừa đó, mình cho thêm 5g tinh bột bắp hoặc là bột năng cũng được. Rồi mình bật cái lửa lớn nha, và mình khuấy thiệt là đều. Mình bật lửa lớn để nước cốt dừa nó vừa sôi lên như vậy nè. Rồi mình khuấy thêm khoảng chừng 5 cho tới 10 giây là mình nhắc khỏi bếp được. Mình đừng có nấu lâu thì cái nước cốt dừa nó không còn giữ được cái vị béo nhiều. Nồi đậu như Diễm nói đó, lúc mà mình nấu nếu mà mình thấy bọt thì mình cứ hớt bọt nha. Khi mình thấy cái nồi đậu nó chuyển sang màu đục như vậy thì cái này là Diễm nấu được 30 phút là lúc đậu nó cũng đã nhừ. Mình có thể ăn thử nha. Cái đậu nó rất là bùi, cái vỏ thì nó vừa mềm và dai nhẹ. Vỏ đậu chứa rất là nhiều dinh dưỡng và mình ăn chè đậu xanh nguyên vỏ như vậy nó cũng mát nữa. Thấy đậu mềm vừa ý rồi thì mình cho đường. Diễm lưu ý là lúc mà mình cho đường vào thì mình nên bật cái lửa lớn lên để cho cái nồi đậu nó sôi đó. Như vậy thì đậu nó không có bị săn lại, nó ngon hơn. Đó, mình khuấy cho đường nó tan. Khi đường tan hẳn rồi thì mình đi lấy bột năng hồi nãy mình đã chuẩn bị sẵn đó là 40g. 40g thì nếu mà mình đong muỗng canh là 4 muỗng canh. Mình cho vào 60ml nước nha. Rồi mình khuấy ra. Cho bột nó tan đều trong nước hết. Và mình cho vào trong nồi chè. Hồi xưa nấu thì nhà Diễm cũng hay cho bột bán kim, hoặc là mình cho thêm hổ tai vào nữa. Còn bây giờ mình nấu thiệt là đơn giản nhưng mà vẫn ngon thì mình dùng bột năng nè. Đó, mình cho bột vào thì mình khuấy đều ha. Mình để lửa trung bình nha. Và mình sẽ thấy chè nó sệt lại như vậy. Mình giữ yên cho chè nó sôi lên lại ha. Sôi như vậy thì khi mà mình để nguội hoặc mình ăn nó không có bị tách nước ra. Cách nấu này thì Diễm biến tấu từ cách nấu chè táo sọn thôi. Chè táo sọn thì mình dùng đậu xanh đã cà vỏ và mình nấu nó hơi cực hơn, tại vì đậu xanh mình phải hấp nữa. Trong khi mình nấu cách này thì đậu xanh nguyên vỏ, mình ăn luôn vỏ nó lại bổ dưỡng và nấu nó nhanh. Trước khi nhắc chè khỏi bếp thì Diễm lấy lá dứa đó mình cột lại. Rồi mình cho vào trong nồi chè ha. Mình ấn lá dứa xuống. Đó, như vậy thì cái chè nó sẽ thơm cái mùi lá dứa, chứ mình đừng có nấu lá dứa lâu nha.
Chè này á, Diễm thấy mình ăn nóng hay là ăn lạnh đều ngon. Mình nấu đúng thì nồi chè mình để tới ngày hôm sau nó vẫn có một cái độ đặc sệt, nó không hề bị chảy nước ra. Với công thức này á, thì mình sẽ múc được từ 10 cho tới 12 chén chè, tùy cái chén to hay nhỏ. Khi ăn á, thì mình chan nước cốt dừa lên nè, nước cốt dừa béo béo kết hợp với phần chè á, có cái độ ngọt thanh vừa bùi bùi dai dai của cái vỏ đậu, ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được chè đậu xanh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.